Tình hình ở mặt trận Đông Âu vẫn đang diễn ra vô cùng ác liệt. Tiếng pháo rền vang, in tai tiếp tục xé tan khoảng không ở Donbass, người dân sống sao giữa cảnh mưa bom bão đạn. Chưa dừng lại ở đó, Ukraine chuẩn bị đối phó các cuộc tấn công mới của Nga nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, chính trị gia Pháp nói Mỹ đã mệt mỏi và có thể bỏ rơi Ukraine, thực hư ra sao? Đáng chú ý, lãnh đạo Ukraine, EU bàn về khoản viện trợ tài chính vĩ mô, kêu gọi tăng cường trừng phạt Iran. Một số diễn biến khác đáng chú ý. Trước thềm bầu cử giữa kỳ, Tổng thống Biden cảnh báo nền dân chủ của Mỹ có thể lâm nguy. Trung Quốc lần đầu tiên trưng bày tiêm kích tàng hình tiên tiến nhất tại sự kiện triển lãm. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Ngọc Anh xin chào mừng quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, mời quý vị cùng cập nhật tình hình căng thẳng ở chảo lửa Đông Âu. Thưa quý vị, Reuters đưa tin cư dân tại một thị trấn nằm ở vùng chiến tuyến phía đông Ukraine chia sẻ họ đang phải hứng chịu những đợt tấn công vô cùng khốc liệt. Tại thị trấn Sivex nằm cách lãnh thổ mà Nga đang kiểm soát ở miền đông Donetsk chỉ vài km, đại lộ trung tâm khu vực đã bị chọc thủng với vô số hố sâu hoắm. Đây là hệ quả của những đòn không kích dữ dội của lực lượng Nga. Quân đội Ukraine hiện diện khắp các đường phố, tiếng pháo vang rền in tai không dứt. Mặc cho những nguy khó, một số cư dân vẫn quyết tâm bám trụ với mảnh đất này, sẵn sàng vượt qua mùa đông khốc liệt sắp tới bằng những thứ ít ỏi mà họ có. Bà Valentina Kozakova, 60 tuổi, một cư dân địa phương chia sẻ, kinh khủng thật không thể tưởng tượng được, tòa nhà chung cư của chúng tôi đã bị phá hủy. Suốt nửa năm vừa qua, chúng tôi đã sống mà không có điện, nước hoặc khí đốt. Bà Koskova cho biết bà đã cùng chồng sống dưới tầng hầm từ tháng 7 đến nay. Họ giữ ấm bằng số củi lượm lặt được. Một số người dân khác chia sẻ với Reuters, khi không được phát thực phẩm, họ phải mua hàng từ hai cửa hàng còn lại trong thị trấn. Tuy nhiên, hai nơi này cũng không thường xuyên hoạt động. Vùng Donbass rộng lớn ở miền đông Ukraine vốn là mục tiêu chính của Nga kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt hồi tháng 2. Thời gian qua, nơi này chứng kiến giao tranh vô cùng tàn khốc. Các cơ sở hạ tầng trong khu vực bị phá hủy nghiêm trọng. Sky News đưa tin, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết nước này đang chuẩn bị đối phó các cuộc tấn công tiếp theo của Nga nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Trong bài phát biểu hôm 6 tháng 11, nhà lãnh đạo cho biết có hơn 4,5 triệu dân Ukraine đang sống trong cảnh không điện. Cụ thể, Tổng thống Zelensky nói, chúng tôi biết rằng Nga đang tập trung lực lượng và phương tiện để tiếp tục tấn công dồn dập vào cơ sở hạ tầng của chúng tôi. Trước tiên là năng lượng, sau đó ông dành lời cổ vũ người dân cả nước, hãy cố gắng chịu đựng gian khổ. Chúng ta phải vượt qua mùa đông này và càng trở nên mạnh mẽ hơn khi mùa xuân đến, nhà lãnh đạo nói. Được biết, trong tháng trước, Nga đã tập trung công kích cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, gây ra tình trạng mất điện trên cả nước. Vào hôm 6 tháng 11, nhiều khu vực của Kyiv đã mất điện luân phiên. Các cơ quan quản lý năng lượng Ukraine cảnh báo Kyiv và nhiều khu vực xung quanh thủ đô cùng 6 vùng khác sẽ bị hạn chế nguồn cung điện trong thời gian tới. Ông Sergei Kovalenko, giám đốc điều hành của Yasno, đơn vị cung cấp năng lượng cho Kyiv, cho biết Ukraine dự kiến sẽ bị thâm hụt 32% nguồn điện. Cảnh báo của ông Kovalenko được đưa ra sau khi thị trưởng Kyiv Vitaly Klitschko kêu gọi người dân chuẩn bị rời khỏi thành phố, trong trường hợp xấu nhất là thủ đô bị mất điện và nước. Ở diễn biến khác đáng chú ý, lãnh đạo đảng cánh hữu Les Patriots, những người yêu nước của Pháp vào hôm 6 tháng 11 nhận định Mỹ đã mệt mỏi với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và sẽ ngừng hỗ trợ Kyiv ngay khi Washington không còn cần đến quốc gia Đông Âu này nữa. Đáng chú ý, ông Philippot còn nói rằng Ukraine là con rối của Mỹ, theo Sputnik News đưa tin. Chia sẻ trên Twitter, ông Philippot nêu quan điểm, chính phủ Mỹ bắt đầu cảm thấy mệt mỏi với ông Zelensky và đang yêu cầu ông ta đàm phán với Nga. Khi Mỹ không còn cần đến con rối của mình nữa, họ sẽ loại bỏ nó như cách họ đã làm từ trước đến nay. Trước đó, hôm 5 tháng 11, Washington Post trích dẫn các nguồn tin trong chính phủ Mỹ cho biết chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kín đáo yêu cầu lãnh đạo Ukraine cởi mở trong việc đàm phán với Nga. Các nguồn tin cho biết mục đích của đề xuất này không phải là nhằm thúc đẩy Ukraine ngồi vào bàn đàm phán, mà chủ yếu là để đảm bảo Kyiv vẫn được các nước khác ủng hộ, giữa lúc người dân nhiều nước đang tỏ ra mệt mỏi với xung đột ở Ukraine. Hồi đầu tháng 10, ông Zelensky đã ký sắc lệnh thi hành quyết định của Hội đồng An ninh và Quốc phòng về việc không hội đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Hiện Mỹ và Ukraine chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến quan điểm của chính trị gia Pháp.
Cũng theo Sky News, hôm 6 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thảo luận với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen về khoản viện trợ tài chính vĩ mô cho Ukraine. Trong cuộc trao đổi vừa qua, ông Zelensky và bà Leyen cũng đã bàn về việc gia tăng các biện pháp trừng phạt đối với Iran sau khi Tehran thừa nhận cấp máy bay không người lái cho Moscow. Chúng tôi đã thảo luận về việc gia tăng các biện pháp trừng phạt và hành động chống lại Iran. Quốc gia ủng hộ sự gây hấn, ông Zelensky nói. Ngoài ra, nhà lãnh đạo cũng lưu ý thêm, Ukraine và EU ghi nhận tầm quan trọng của sáng kiến ngũ cốc đối với an ninh lương thực thế giới. Nhà Trắng cho biết hôm 6 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã thảo luận về vấn đề Ukraine và Trung Quốc. Đôi bên đã khẳng định cam kết chung trong việc duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, tôn trọng vấn đề nhân quyền, thúc đẩy hợp tác thương mại trên cơ sở công bằng minh bạch, theo Sputnik News đưa tin. Hồi cuối tuần qua, bình luận về chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Đức, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói rằng Washington tôn trọng mọi lựa chọn của Berlin trong việc quản lý mối quan hệ với Bắc Kinh. Trong cuộc điện đàm hôm 6 tháng 11, ông Biden và ông Scholz cũng đã thảo luận về tình hình ở Ukraine. Nhà Trắng cho biết các nhà lãnh đạo đã nhất trí rằng Nga thể hiện sự vô trách nhiệm khi đưa ra các mối đe dọa hạt nhân gần đây. Mỹ và Đức cam kết tiếp tục hỗ trợ tài chính, viện trợ nhân đạo và cấp vũ khí cho Ukraine. Các quan chức cấp cao của Nga, bao gồm cả Tổng thống Vladimir Putin, đã nhiều lần khẳng định rằng Moscow không có kế hoạch sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, theo Reuters, cuộc bỏ phiếu giữa kỳ tại Mỹ sẽ bắt đầu vào ngày 8 tháng 11. Một số kết quả khảo sát cho thấy đảng Cộng hòa có thể giành quyền kiểm soát cả Thượng viện và Hạ viện. Trước diễn biến trên, trong bài phát biểu vận động tranh cử cho đảng Dân Chủ tại New York, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cảnh báo việc đảng Cộng hòa giành chiến thắng có thể làm suy yếu nền dân chủ Hoa Kỳ. Hãng tin Reuters cho hay, trong bài phát biểu tại trường cao đẳng Sarah Lawrence hôm 6 tháng 11, ông Biden khẳng định nền dân chủ của Mỹ đang gặp rủi ro. Các cuộc thăm dò mới nhất cho thấy 76% người dân Mỹ đang lo lắng về an nguy của nền dân chủ. Đây là thời điểm để các bạn bảo vệ nó. Hiện thống đốc đảng Dân Chủ tại bang New York đang phải đối mặt với thách thức lớn khi chưa thể giành ưu thế trong cuộc chạy đua vào ghế lãnh đạo tiểu bang này. Theo hãng tin Reuters, các nhà phân tích trung lập đã đưa ra dự đoán đảng Cộng hòa sẽ giành quyền kiểm soát tại Hạ viện và có thể cả Thượng viện sau cuộc bầu cử giữa kỳ. Vào lúc này, đảng Dân Chủ đã không còn lợi thế tại các bang từng giúp họ giữ ghế tại Thượng viện như Georgia, Pennsylvania và Nevada. Reuters cho biết chỉ cần kiểm soát thêm một ghế tại Thượng viện, đảng Cộng hòa sẽ có thể cản trở các chương trình lập pháp và xúc tiến những cuộc điều tra gây bất lợi cho đảng Dân Chủ. Trước đó, các thành viên đảng Cộng hòa đã quy trách nhiệm cho ông Biden khi tình trạng lạm phát và số lượng tội phạm tại Mỹ gia tăng sau đại dịch COVID-19. Trong khi đó, các đảng viên đảng Dân Chủ cũng không hài lòng khi tỷ lệ ủng hộ ông Biden đang xuống thấp, khiến ông phải từ bỏ chiến dịch tranh cử ở các bang chủ chốt. Theo kết quả thăm dò ngày 1 tháng 11 của Reuters, chỉ có 40% người dân Mỹ công nhận năng lực của ông Biden trên cương vị tổng thống. Thưa quý vị, sự kiện triển lãm hàng không quốc tế đã được khai mạc tại thành phố Chu Hải, thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Phát ngôn viên của quân đội nước này cho biết, lực lượng không quân sẽ trưng bày 50 loại vũ khí và trình diễn 7 loại máy bay chiến đấu tiên tiến nhất tại triển lãm. Đáng chú ý là sự xuất hiện của tiêm kích tàng hình tiên tiến nhất J-20. Trả lời phỏng vấn Reuters ngày 6 tháng 11, phát ngôn viên của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc, Thượng tá Shen Jingge cho biết 7 loại máy bay bao gồm J-20, Yunyu-20 và máy bay không người lái JJ-20 sẽ được trưng bày, đồng thời trình diễn tại triển lãm. Những khí tài này sẽ góp phần cho công chúng hiểu rõ khát vọng xây dựng lực lượng quân đội hùng mạnh của Trung Quốc. Theo Reuters, Yunyu-20 là loại máy bay tiếp nhiên liệu trên không thế hệ mới của Trung Quốc, với tổng dung tích nhiên liệu hơn 100 tấn. Đây là minh chứng cho sự cải thiện đáng kể về khả năng tiếp nhiên liệu của khí tài nước này. Được biết, Yunyu-20 đã nhiều lần thực hiện các cuộc tập trận tiếp nhiên liệu trên không với máy bay J-20 và các loại máy bay khác. Trong khi đó, J-20 thuộc dạng máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 và là tiêm kích tàng hình đầu tiên của Trung Quốc. Đây cũng là lần đầu tiên J-20 tham gia trưng bày tại một sự kiện triển lãm. Được biết, sự kiện triển lãm hàng không quốc tế tại Chu Hải sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 11. Tại đây, các doanh nghiệp hàng không của Trung Quốc sẽ trưng bày hơn 200 thành tựu khoa học và công nghệ, với 70 sản phẩm lần đầu tiên được ra mắt công chúng. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã đến Ai Cập vào hôm 6 tháng 11 trước thềm hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 diễn ra ở thành phố Sharm el-Sheikh.
Reuters cho biết thông qua bài phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu của Liên Hợp Quốc vào hôm 7 tháng 11, ông Sunak muốn nhắc nhớ các nhà lãnh đạo thế giới về lời hứa cùng giải quyết tình trạng ấm lên toàn cầu. Hồi cuối tháng trước, sau khi trở thành Thủ tướng nước Anh, kế nhiệm bà Liz Truss, ông Sunak đã nói rằng ông không thể tham dự Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP27 vì quá bận rộn với việc lên kế hoạch phục hồi nền kinh tế Anh. Điều này đã khiến tân lãnh đạo vấp phải chỉ trích từ phe đối lập và các nhà vận động. Sau đó, ông đã thay đổi ý kiến và sắp xếp đến Ai Cập để cùng hơn 100 nhà lãnh đạo khác phát biểu tại hội nghị quan trọng về khí hậu. Tại Brazil, hôm 6 tháng 11, những người biểu tình ủng hộ nhà lãnh đạo Jair Bolsonaro đã xuống đường yêu cầu lực lượng vũ trang can thiệp và hủy bỏ chiến thắng của Tổng thống đắc cử Luiz Inácio Lula da Silva, theo Reuters đưa tin. Trong video được Reuters đăng tải, những người biểu tình vẫy cờ xanh vàng của Brazil và hô vang các khẩu hiệu như lực lượng vũ trang SOS. Họ tuần hành ở các thành phố Rio de Janeiro và Brasilia, một tuần sau khi kết quả bầu cử tổng thống được công bố. Chúng tôi ở đây vì sự tự do của Brazil để cứu lấy đất nước của chúng tôi khỏi tương lai u buồn. Những người biểu tình cầm biểu ngữ hô vang, chúng tôi yêu cầu lực lượng vũ trang Brazil giúp đỡ. Quân đội hãy cứu lấy Brazil, chúng tôi không muốn và không chấp nhận một tên tội phạm làm tổng thống. Trong khi đó, gần bãi biển Copacabana ở Rio de Janeiro, những người ủng hộ Tổng thống đắc cử Luiz Inácio Lula da Silva tiếp tục ăn mừng chiến thắng của nhà lãnh đạo cánh tả. Ông Bolsonaro được biết đến với quan điểm chính trị cực hữu và chủ nghĩa dân túy. Ông đã thất bại trong cuộc chạy đua vào ghế tổng thống. Dù không thừa nhận thất bại, nhưng ông cũng không phản đối kết quả bầu cử và đã ủy quyền cho chánh văn phòng của mình thực hiện quá trình chuyển giao quyền lực cho ông Lula. Reuters cũng đưa tin trong đoạn video phát trực tiếp trên mạng xã hội hôm 6 tháng 11 từ bệnh viện ở thành phố Lahore, cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan đã hoan nghênh việc chính phủ đề nghị thành lập một ủy ban tư pháp để điều tra vụ ông bị tấn công vào ngày 3 tháng 11. Reuters cho biết chính phủ Pakistan đã tuyên bố sẽ điều tra vụ ông Khan bị bắn vào chân khi đang dẫn đầu đoàn tuần hành yêu cầu bầu cử sớm, vì cựu thủ tướng đã gọi đây là một âm mưu ám sát. Ông Khan cho biết cuộc tuần hành bị gián đoạn do cuộc tấn công hôm 3 tháng 11 sẽ tiếp tục diễn ra vào ngày 8 tháng 11. Tuy nhiên, ông sẽ không trực tiếp tham gia trong thời gian phục hồi chấn thương. Thay vào đó, cựu Ngoại trưởng Shah Mahmood Qureshi sẽ dẫn đầu cuộc biểu tình trong những tuần tới ở tỉnh Punjab. Vì cựu thủ tướng cho biết ông sẽ trở lại tuần hành với những người ủng hộ trong vòng 10 đến 14 ngày, khi cuộc biểu tình diễn ra tại thành phố Rawalpindi. Trong thời gian chờ đợi, ông sẽ cổ vũ những người biểu tình thông qua mạng xã hội. Được biết, cuộc biểu tình do ông Khan dẫn đầu đã diễn ra từ cuối tháng trước và bị rút ngắn bớt 6 ngày sau khi cựu thủ tướng bị tấn công. Ông Khan đã cáo buộc đích danh 3 người lên kế hoạch ám sát ông bất thành là Thủ tướng Shehbaz Sharif, Bộ trưởng Nội vụ Rana Sanaullah và quan chức tình báo Thiếu tướng Faisal Nasser. Dù không đưa ra bằng chứng nào, chính phủ và quân đội đã bác bỏ các cáo buộc. Hôm 5 tháng 11, ông Sharif nói rằng ông Khan đang đưa ra những cáo buộc vô căn cứ. Tuy nhiên, chính phủ đã yêu cầu chánh án thành lập Ủy ban Tư pháp điều tra vụ việc. Tại Kosovo, hôm 6 tháng 11, nhà lãnh đạo Albin Kurti đã kêu gọi người Serb sống ở phía bắc Kosovo chống lại áp lực từ Serbia. Ông kêu gọi họ không rời bỏ công việc của mình, vì lãnh đạo đồng thời cáo buộc Serbia đang cố gắng gieo rắc bất ổn. Thông điệp trên được ông Albin Kurti đưa ra khi những người Serb thiểu số ở phía bắc Kosovo tuyên bố sẽ từ bỏ chức vụ trong các cơ quan nhà nước, bao gồm chính phủ, cảnh sát và tòa án, để phản đối việc chính quyền áp đặt họ phải sử dụng biển số xe của Kosovo. Trước đó, vào hôm 6 tháng 11, hàng trăm cảnh sát người Serb làm việc ở cửa khẩu Kosovo và Serbia đã xin nghỉ việc. Được biết, trước tình hình căng thẳng, Mỹ và Liên minh châu Âu đã kêu gọi ông Kurti hoãn thực hiện quy định về biển số xe, gây tranh cãi nói trên thêm 10 tháng nữa. Tuy nhiên, vị lãnh đạo đã từ chối. Hôm 5 tháng 11, Thủ tướng Serbia Ana Brnabić nói, chính phủ luôn đứng về phía những người dũng cảm và đáng tự hào của chúng tôi ở Kosovo. Chuyển sang một số diễn biến đáng chú ý khác, hôm 6 tháng 11, Thủ tướng Quốc gia Đông Phi Tanzania cho biết ít nhất 19 người đã thiệt mạng sau khi một máy bay chở khách lao xuống hồ Victoria ở thành phố Bukoba trong khi cố gắng hạ cánh xuống một sân bay gần đó. 2 người vẫn đang mất tích. Tổng công ty phát thanh truyền hình nhà nước Tanzania TBC đưa tin, chuyến bay PW494 do hãng hàng không Precision Air vận hành đã rơi xuống hồ Victoria do bão và mưa lớn.
Máy bay bị phá hủy nghiêm trọng, lực lượng cứu hộ đã nhanh chóng có mặt để kéo các nạn nhân mắc kẹt ra khỏi đống đổ nát. Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng Kassim Majaliwa cho biết, chúng tôi đã vớt được 19 thi thể, còn 2 người vẫn chưa xác định được tung tích. Sân bay Bukoba nằm trên bờ hồ Victoria, hồ lớn nhất châu Phi. Precision Air là hãng hàng không tư nhân lớn nhất Tanzania. Thưa quý vị, vào hôm 6 tháng 11, chính quyền Ý đã cho phép trẻ vị thành niên và những người cần chăm sóc y tế khẩn cấp trên tàu cứu hộ Geo Barents mang cờ Na Uy do Tổ chức Bác sĩ Không Biên giới MSF điều hành lên bờ để được chăm sóc sức khỏe. Theo Reuters, tàu Geo Barents chở 572 người đã cập cảng Catania. Trong video được MSF đăng tải, một người ôm đứa trẻ, một người khác ngồi xe lăn đã xuống tàu và được đưa lên bờ. Trước đó, hôm 6 tháng 11, tàu Humanity 1 mang cờ Đức chở theo 179 người di cư đã được phép cập cảng Catania. 144 người, bao gồm trẻ vị thành niên và những người cần được chăm sóc y tế khẩn cấp, đã rời tàu Humanity 1 để được kiểm tra sức khỏe. Những người còn lại phải trở lại tàu và rời khỏi lãnh hải. Các nguồn tin của Reuters cho biết, tương tự với trường hợp của tàu Humanity 1, chính phủ Ý đã ban hành một sắc lệnh cho phép tàu Geo Barents chỉ cập bến để đưa những người cần hỗ trợ khẩn cấp lên đất liền. Tổ chức phi chính phủ quốc tế Medicine Sans Frontières, đơn vị điều hành tàu Geo Barents cho biết, việc Ý chọn lọc đối tượng được lên bờ là không hợp pháp theo Công ước Hàng hải quốc tế. Theo Reuters, một số tàu chở gần 1.000 người di cư đã ở ngoài khơi nước Ý suốt hơn một tuần để chờ chính phủ cánh hữu mới của nước này cho phép cập cảng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ sau.